guys! Alright, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bước sang một chủ đề có lẽ đã trở thành niềm đam mê của 100% tất cả chúng ta, đúng không ạ? Đó chính là food and cooking. Một thứ mà chúng ta không thể cưỡng lại được mỗi khi chúng ta nhìn. Rồi, và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau work out 3 câu hỏi liên quan đến chủ đề này. Câu hỏi số 1. What types of food do you particularly like? Is there any food that you don't like? Câu số 2. Do you prefer eating at home or outside? Câu số 3. Do you think it's important to learn how to cook well? Rồi, các em đã có ý tưởng gì trong đầu chưa nào? Alright, let's get started. Câu hỏi số 1. What types of food do you particularly like? And is there any food that you don't like? Rồi, vậy chúng ta cần làm sáng rõ xem loại thức ăn nào chúng ta thích ăn và có bất cứ loại thức ăn nào mà chúng ta không thích ăn không. Ok, khi nói về vấn đề chúng ta thích hay không thích, có lẽ chúng ta đã biết nhiều các cách thức diễn đạt về sở thích rồi, đúng không nào? Rồi, và hôm nay cô giới thiệu một cách thức diễn đạt khá là hay khi chúng ta muốn nói rằng là chúng ta vô cùng thích thú, thích một cách phát điên lên, đúng không? Ok, các em có thể dùng cụm get or have a craving for. Ok, get or have a craving for, or a desperate craving for, tức là mình thích một cách phát dồ lên, đúng không ạ? Ok, ví dụ như cô thích hải sản chẳng hạn, seafood. Alright, you can say, oh, I get a strong craving or desperate craving for seafood. Rồi, khi mà chúng ta thích tức là gì ạ? Món ăn đó rất là ngon, đúng không nào? Thì có những cách thức diễn đạt nào chỉ ngon các em nhỉ? Cái mô tả về thức ăn mà là ngon, có lẽ hầu hết các bạn đều biết tính từ này, delicious, đúng không ạ? Delicious có nghĩa là ngon. Thay vì chúng ta dùng những từ chung chung như là nice hay là great, đúng không ạ? Thì hãy dùng những từ mà collocate, tức là nó có thể kết hợp với food, ok, một cách hoàn hảo nhất. Trước tiên đó chính là delicious, nhớ nhá. Thứ hai, các bạn có thể dùng yummy. Oh, how yummy. Món này thật là ngon. Hoặc chúng ta có thể dùng mouth watering. Đây là một cụm từ khá hình ảnh, đúng không? Một từ giàu hình ảnh, mouth watering, tức là mình nhìn thấy nó mình thèm nhỏ dãi ra, đúng không? Make your mouth water. Ok, hoặc scrumptious, ok, out of this world. Chúng ta có một idiom rất hay khi chúng ta nói cái cảm nhận của chúng ta về thức ăn. Out of this world, đặc biệt là những món ăn mà mẹ nấu, đúng không? Không gì có thể sánh bằng được, đúng không? Ngược lại, những bạn mà không thích đồ ăn, một số đồ ăn bởi vì có thể là cái vị của nó hay mùi hương của nó, đúng không? Rất là kinh tởm, thì có lẽ một số các cái đồ ăn ví dụ như là trái cây chẳng hạn, có một loại trái cây mà mọi người đều rất là ghét và không nhiều người ăn được, ví dụ sầu riêng chẳng hạn, durian, ok, bởi vì cái mùi của nó rất là disgusting. Ok, chúng ta có thể dùng tính từ disgusting hoặc là revolting, ok, để mô tả món ăn khiến chúng ta làm sao throw up or vomit. You're about to throw up or vomit if you smell that kind of food. Ok, chúng ta có một idiom rất hay khi nói về đồ ăn mà không ngon, đúng không? Ví dụ turn my stomach. Turn my stomach có nghĩa là khiến dạ dày của tôi, bụng của tôi cứ ọc ạch khó chịu, tôi không chịu đựng được nữa, đúng không? Rồi, ok, bây giờ chúng ta sẽ xem câu trả lời mẫu của cô nhé. Question number 1. What types of food do you particularly like? Well, seafood is definitely my all-time favorite, if not to say I get a strong craving for it. That's why whenever I take a trip to the beach, I never miss out on any chance to sample seafood in a local restaurant where they serve a huge platter filled with fresh fish, crab, squid and lobster, you name it. Đây cô đã gạch chân sẵn các cụm từ chúng ta cần lưu ý. Trước tiên, my all-time favorite, rất quen thuộc với các em rồi, đúng không nào? If not to say, chúng ta muốn nhấn mạnh rằng thêm một all-time favorite chưa đủ, mà I get a strong craving for it, tức là mình thích nó phát điên phát rồ lên, đúng không ạ? That's why, đó là lý do tại sao mỗi khi cô đi biển, ở biển thường sẽ có rất nhiều nhà hàng hải sản, đúng không? Thì cô không bao giờ miss out on có nghĩa là mình bỏ lỡ bất cứ một cơ hội để sample, để có mình thưởng thức, enjoy hải sản ở một nhà hàng địa phương, nơi mà họ làm sao phục vụ, đúng không? Đem cho chúng ta một đĩa hải sản lớn,
huge platter, rất nhiều những cái loại hải sản khác nhau, cá, tôm, mực, vân vân, đúng không ạ? You name it. Chúng ta có thể kết thúc cái câu khi chúng ta liệt kê một số các cái loại hải sản bằng cụm you name it, tức là chúng ta còn rất nhiều các loại hải sản khác nữa. Rồi bây giờ chúng ta hãy theo dõi xem thức ăn không ưa thích của cô là gì nhé. Is there any food that you don't like? Well, when it comes to the food that I particularly dislike, what disgusts me the most is perhaps balut, a kind of hard-boiled duck fetus or embryo, which is often sold by street vendors in my country. Just looking at the way people eat this type of food really makes me feel sick to my stomach. Đó. Ở đây cô đã gạch chân các từ mà chúng ta cần lưu ý. Trước tiên khi nói về loại thức ăn mà cô không thích hay mà cảm thấy rợn tóc gáy, đúng không? Rất là kinh hãi, có lẽ đó là balut. Okay, so what disgust? Vậy the disgust ở đây nó làm cho tôi kinh tởm, đúng không ạ? Đó chính là balut. Các em đoán là balut là gì ạ? Đó là hột vịt lộn, đúng không ạ? Trứng vịt lộn, đúng không ạ? Một cái loại fetus or embryo là cái bào thai, đúng không ạ? Những con vịt mà nó chuẩn bị sắp đến ngày mà nó tách ra khỏi vỏ trứng, đúng không ạ? Nó đi ra khỏi vỏ trứng đấy, thì người dân chúng ta rất là chuộng món này, đúng không? Rồi, và món này thường được bán ở vỉa hè đó, bởi những cái người bán hàng rong, street vendors, đó. Và chỉ nhìn cái cách mà họ ăn cái trứng hột vịt lộn này á, khiến cho cô cảm thấy rất là ghê rợn, sợ hãi, đúng không? Makes me feel sick to my stomach. Rồi, các em có thể dùng cụm make somebody feel sick to somebody's stomach. Làm cho ai đó cảm thấy sợ hãi, đúng không? Khó chịu, rất đau bụng, đúng không? Hay cảm tưởng mình đang ăn một cái thứ mà có lẽ làm cho mình cảm thấy ám ảnh, đúng không? Hi. Good job. Okay, câu hỏi số 2. Do you prefer eating at home or outside? Alright, đây cô đã nốt một số từ vựng cần thiết chúng ta có thể dùng. Đó, ví dụ như eat at home tức là mình ăn ở nhà, tức là mình ăn những cái đồ ăn được nấu tại nhà. Vậy chúng ta có cụm từ home cooked food để diễn tả những loại thức ăn đó. Và thường home cooked food thường là gì ạ? Fresh and wholesome, tức là nó rất là tươi ngon và giàu chất dinh dưỡng, không giống như những loại thức ăn khác, ví dụ như là frozen food hay là fast food ấy, thì rất là có hại cho sức khỏe. Eat out ở đây thì bằng với eat outside, đúng không ạ? Ok, hoặc là dine out tức là mình ăn ở bên ngoài hay ăn tối ở bên ngoài. Đôi khi chúng ta ngoài việc là hàng ngày chúng ta ăn những thức ăn mẹ nấu ra, đúng không ạ? Thì có thể 1 tháng một lần, đúng không ạ? Hay 2 tháng một lần chúng ta tự thưởng cho mình và treat myself or ourselves too. Ta tự thưởng cho mình một cái bữa ăn có thể là sang chảnh, đúng không ạ? A slap up meal tại một nhà hàng sang chảnh, at a fancy restaurant. Ok, right, và chúng ta sẽ xem câu trả lời mẫu cô nhé. Alright, so do you prefer eating at home or outside? Well, personally, I would much prefer to enjoy home-cooked dishes prepared by my mom. All the dishes she's made so far, are out of this world. And above all, they're always fresh and wholesome. But once in a while, we treat ourselves to a slap-up meal at a fancy restaurant, just for a change. Rồi, đây cô đã gạch chân sẵn cho các em các cụm từ cần nhớ. Trước tiên đó là home-cooked dishes, là những đồ ăn mà được chuẩn bị tại nhà, đúng không ạ? Ngoài việc dùng động từ cook, chúng ta có thể dùng động từ prepare, tức là chuẩn bị thức ăn. Tất cả những cái món ăn mà mẹ nấu, đúng không ạ, thì out of this world, fantastic. Rồi, tức là nó rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Và trên hết là những cái món ăn này luôn luôn tươi ngon, đúng không ạ? Fresh and wholesome, tức là đầy đủ chất dinh dưỡng. But once in a while, thỉnh thoảng, đúng không ạ? From time to time thì chúng tôi làm sao ạ? Có thể burn money một chút, nó đốt tiền một chút nữa bằng việc làm sao tự thét đãi mình một bữa ăn sang chảnh, đúng không? Tại một nhà hàng sang chảnh, slap up meal at a fancy restaurant, chỉ là để đổi gió thôi, just for a change. Just for a change ở đây có nghĩa là thay đổi không khí một chút, đúng không? Well done. Alright, so let's move on to our final question. Do you think it's important to know how to cook well? Rồi, bản thân cô nghĩ đó là một cái kỹ năng sống hay kỹ năng sinh tồn căn bản, essential life skill or survival skill, và mỗi người cần phải đạt được hay trang bị cho mình để mà có thể có một sức khỏe tốt, lead a healthy life. Rồi, và chúng ta thấy được rằng cái lợi ích của việc ăn những cái đồ ăn tự chế biến ở nhà, bởi vì chúng ta biết được nguồn gốc, the origin of the food, đúng không ạ? Ví dụ những thức ăn tươi ngon, fresh produce from farm chẳng hạn như vậy. Thay vì chúng ta phụ thuộc quá nhiều vào processed hay là ready-made meals, những bữa ăn mà được chế biến sẵn hay là
những cái thức ăn mà để lâu lâu á, thường người ta sẽ sử dụng chất bảo quản hay chất phụ gia, đúng không? Thường sẽ không tốt cho sức khỏe. Rồi, ngoài cái mặt về sức khỏe thì bên cạnh đó nếu mà các em muốn phân tích cụ thể hơn, sâu hơn thì chúng ta có thể khai thác về mặt tinh thần và mặt xã hội. Ví dụ như là cooking có thể là một cái hobby của mình. Cooking can be your hobby, you know, when you have time to spare. Okay, there's nothing better than cooking your favorite food. Hoặc là có thể về mặt xã hội, là cooking có thể bring people close together. Nếu các thành viên gia đình gần nhau hơn, đúng không? Chia sẻ những hương vị tươi ngon, đúng không? Thơm ngon thức ăn mà mình nấu cùng nhau. Rồi. Alright, so let's have a look at my sample answer. Alright, so our final question: do you think it's important to know how to cook well? Absolutely yes. Personally, I think that cooking is an essential life skill each individual needs to acquire in order to have a, healthy life or lead a healthy life. I mean, it's better to prepare home-cooked dishes from fresh produce than carrying too much on ready-made meals or processed food. Ok, ở đây cô đã gạch chân sẵn một số các cái từ liên quan, đúng không? Để chúng ta trả lời câu hỏi này. Đây là câu hỏi về ý kiến rồi. Ok, chắc chắn chúng ta sẽ dùng các cái cụm từ chỉ ý kiến cá nhân của mình, đúng không? Personally, I think that. Ok, và cooking nó là một cái essential life skill or survival skill mà mỗi cá nhân cần phải đạt được, acquire. Ok. Để có thể sống một cuộc sống khỏe mạnh, được chưa? Và đây cô đã giải thích cụ thể xem lead a healthy life, có một cuộc sống khỏe mạnh nhờ vào thức ăn là gì ạ? Nhờ việc biết nấu nướng là gì ạ? Là chúng ta có khả năng chuẩn bị cho mình những cái đồ ăn tại nhà từ những cái nguyên liệu rất là tươi ngon, được chưa? Đảm bảo sức khỏe hơn là phụ thuộc quá nhiều vào những đồ ăn nhanh, fast food hay những đồ ăn đóng gói sẵn hay chế biến sẵn, ready made meals hay là processed. Besides that thì ngoài bên cạnh đó thì chúng ta có thể đề cập đến mental benefit, đúng không? Cũng như là social benefit như cô vừa nhắc tới, đúng không? Besides that, cooking can become your hobby. Okay, you can spend your time, đúng không? Cooking just to kill time or pass time. Rồi, hoặc là có thể khía cạnh social benefit ở đây. Cooking together, can increase the quality of relationship, đúng không? Bring people close together. Okay. Alright, food is something irresistible, right? Có lẽ thức ăn là một trong những thứ mà chúng ta không thể cưỡng lại được ngoài việc chúng ta đi ngủ hay là chúng ta đi chơi, phải không nào? Ok, và cô hy vọng rằng trong topic này thì cô đã giúp cho chúng ta có một chút ý tưởng hay một chút từ vựng liên quan, ok, để chúng ta có thể trả lời những câu hỏi liên quan đến chủ đề về food. Ok, so see you guys again in next video.